tốt thì anh bấm demo cho chạy coi là cái này này, giống như demo nó chạy qua tắt cũng là được. Quá là tí lên là giống như Đang demo. ơi, đang hỏi chạy. Đang hỏi. Cái nút mà khi mình bấm em bấm cái nút này là cái tốc độ nó tăng nhanh hơn.